Tướng Mỹ cố liên lạc với tướng Nga sau vụ tên lửa rơi nhưng thất bại. Nga nói không thấy lý do để leo thang căng thẳng sau vụ nổ ở Ba Lan. Theo Mỹ, Nga tập kích tên lửa Ukraine lớn chưa từng thấy, Kiev nên thận trọng. Ở diễn biến khác, theo Hàn Quốc, Triều Tiên tiếp tục khai hỏa tên lửa đạn đạo. Triều Tiên cảnh báo về phản ứng quân sự dữ dội đối với Mỹ, Hàn Quốc, Nhật Bản. Các thành viên của lực lượng phòng vệ Kenya đến Cộng hòa Dân chủ Congo. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, khi xung đột ở Ukraine vẫn chưa ngã ngũ, thế giới ngày qua lo lắng dõi theo diễn biến vụ tên lửa rơi ở Ba Lan ngày 15 tháng 11. Các nước đã nỗ lực đối thoại để tránh leo thang căng thẳng. Đáng chú ý, tờ The Hill dẫn lời tướng Mỹ Mark Milley hôm 16 tháng 11 cho biết ông đã cố liên lạc với người đồng cấp Nga sau vụ nổ ở Ba Lan nhưng không thành công. Theo Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, nhân viên của ông đã cố gọi điện cho tướng Nga Valery Gerasimov để thảo luận về vụ rơi tên lửa ở Ba Lan hôm 15 tháng 11 nhưng không thành công. Sau đó, tướng Mark Milley đã thảo luận nhiều lần với người đồng cấp Ukraine, Ba Lan và các bộ trưởng quốc phòng khác ở châu Âu. Nỗ lực liên lạc giữa các vị tướng diễn ra sau khi một tên lửa rơi vào lãnh thổ Ba Lan hôm 15 tháng 11 khiến 2 người thiệt mạng. Hãng tin TASS cho biết, Tổng thư ký NATO ông Jens Stoltenberg hôm 16 tháng 11 tuyên bố, theo đánh giá sơ bộ của NATO, tên lửa rơi ở Ba Lan là của Ukraine nhưng không phải là lỗi của Kiev bởi Nga là bên phải chịu trách nhiệm trong vụ việc này. Cụ thể, ông Stoltenberg nêu lên lập luận của mình rằng, chúng tôi nhận thấy có khả năng tên lửa phòng không của Ukraine đã được bắn ra để bảo vệ lãnh thổ trước các cuộc tấn công bằng tên lửa hành trình của Nga. Theo ông Stoltenberg, Nga phải chịu trách nhiệm về những gì đã xảy ra. Ông cũng cam kết rằng NATO sẽ tiếp tục hỗ trợ công cuộc tự vệ của Ukraine. Hôm thứ Ba 15 tháng 11, một quả tên lửa đã rơi xuống làng Przeskodo của tỉnh Lublin, phía đông Ba Lan, giáp biên giới với Ukraine, khiến 2 người thiệt mạng. Theo Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda, đây không phải là một cuộc tấn công có chủ đích nhằm vào Ba Lan. Theo TASS, Warsaw biết rằng tên lửa này rất có thể là tên lửa S-300 được sản xuất vào những năm 1970 và thường được lực lượng phòng không Ukraine sử dụng. Bộ Quốc phòng Nga đã chỉ trích tuyên bố của các quan chức và truyền thông Ba Lan là khiêu khích khi cho rằng tên lửa rơi trên lãnh thổ là của Nga, đồng thời nói rằng Moscow không thực hiện các cuộc tấn công nào gần biên giới Ukraine-Ba Lan. Đánh giá các bức ảnh được công bố, Bộ Quốc phòng Nga chỉ ra rằng các mảnh vỡ không liên quan gì đến tên lửa của Nga. Giải thích về việc Nga không liên lạc với Mỹ và NATO sau vụ nổ ở Ba Lan, người phát ngôn viên Điện Kremlin hôm 16 tháng 11 nói rằng không có bất kỳ lý do gì để leo thang căng thẳng, theo hãng tin TASS báo cáo. Ông Dmitry Peskov, người phát ngôn Điện Kremlin, nói với truyền thông hôm 16 tháng 11, Ba Lan có thể tuyên bố sớm rằng những mảnh vỡ rơi xuống Ba Lan là của tên lửa S-300 và không liên quan gì đến Nga. Trả lời câu hỏi rằng liệu Nga có liên lạc với Mỹ và Liên minh quân sự NATO để ngăn chặn tình hình leo thang hay không, ông Peskov nói, không, tôi không biết gì về điều này, nhưng sự thật là không có gì để leo thang. Vị quan chức nhấn mạnh không thể đổ lỗi cho Nga trong tình huống này. Các quan chức cấp cao nhiều nước đã đưa ra những tuyên bố mà không biết chính xác chuyện gì đã xảy ra, ông Peskov nói, đồng thời nhấn mạnh vụ việc cho thấy không nên vội vàng đưa ra những phán đoán có thể làm tình hình leo thang khi chưa có đủ thông tin. Theo Reuters hôm 16 tháng 11, Ngài đã triệu tập đại sứ Ba Lan tại Moscow, Krzysztof Graczewski. Bộ Ngoại giao Ba Lan trước đó đã triệu đại sứ Nga tại Warsaw, Sergei Andreev, để yêu cầu lập tức cung cấp thông tin làm rõ việc tên lửa do Nga sản xuất rơi vào lãnh thổ. Điện Kremlin cáo buộc Ba Lan phản ứng quá khích với sự việc. Giữa lúc có nhiều tranh cãi về tên lửa rơi ở Ba Lan, Ukraine cũng bày tỏ mong muốn tham gia điều tra vụ việc. Liên quan vấn đề này, Tổng thống Ba Lan hôm 16 tháng 11 cho biết Ukraine cần sự đồng ý của cả Ba Lan và Mỹ để tham gia.
Các thủ tục được tiến hành bởi chuyên gia Ba Lan và Mỹ. Nếu bất kỳ ai tham gia vào quá trình này đều cần sự đồng thuận của hai bên. Tổng thống Andrzej Duda nói trong một cuộc họp báo sau cuộc họp của Hội đồng An ninh Quốc gia. Trước đó, Ukraine thông báo họ có bằng chứng về dấu vết của Nga trong vụ nổ ở miền đông Ba Lan. Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine Oleksiy Danilov tuyên bố nước này muốn tham gia điều tra về vụ việc với các đối tác và có thể xem xét các thông tin. Kiev hoàn toàn sẵn sàng cho một cuộc điều tra toàn diện về vụ việc, ông viết trên Facebook, theo Reuters. Vụ tên lửa rơi ở Ba Lan diễn ra khi Nga đang tiến hành tập kích tên lửa hàng loạt thành phố khắp Ukraine. Kiev nói đây là loạt tấn công dữ dội nhất trong xung đột 9 tháng qua. Nói về các diễn biến ở chiến trường Ukraine, các quan chức cấp cao của Mỹ hôm 16 tháng 11 nhận định Ukraine sẽ tiếp tục chiến đấu trong suốt mùa đông và Washington sẽ tiếp tục cung cấp thêm hỗ trợ và vũ khí cho Kiev. Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ và Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cùng cho rằng Ukraine sẽ là bên đưa ra quyết định về bất kỳ kế hoạch đàm phán với Nga. Theo Bộ trưởng Austin, tên lửa rơi xuống Ba Lan vào ngày chiến trường Ukraine chứng kiến đợt tấn công tên lửa lớn nhất mà Mỹ từng thấy kể từ khi xung đột nổ ra. Theo ông, Nga hôm 15 tháng 11 đã phóng tới 100 tên lửa vào Ukraine khi Moscow tăng cường các cuộc không kích. Ukraine tuyên bố sẽ tiếp tục gây áp lực lên các lực lượng Nga cho đến khi nước này giành lại quyền kiểm soát toàn bộ lãnh thổ. Cuối tuần qua, các lực lượng Ukraine đã tái kiểm soát thành phố Kherson, làm nhen nhóm hy vọng về những bước tiến tích cực hơn của Kiev khi mùa đông đến gần hơn. Tuy nhiên, tướng Milley vẫn kêu gọi Ukraine nên thận trọng. Khả năng Ukraine giành chiến thắng về mặt quân sự trước Nga sẽ không sớm xảy ra. Reuters dẫn lời ông Milley cho hay. Vị tướng đồng thời giải thích, chiến thắng của Ukraine có nghĩa là người Nga rời khỏi toàn bộ lãnh thổ Ukraine, kể cả bán đảo Crimea. Tuy nhiên, về mặt chính trị, vẫn có giải pháp chính trị để Nga rút quân, tướng Milley nói thêm. Ngoài ra, vị tướng Mỹ nhấn mạnh Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine tự vệ đến khi còn có thể. Tướng Mỹ và Bộ trưởng Quốc phòng Austin đã phát biểu trước báo giới sau cuộc họp trực tuyến giữa hàng chục Bộ trưởng Quốc phòng hỗ trợ Ukraine. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, đài NHK và CNN dẫn lời giới quân sự Hàn Quốc cho biết Triều Tiên tiếp tục khai hỏa tên lửa đạn đạo vào hôm nay 17 tháng 11. Tên lửa tầm ngắn bay vào vùng biển ngoài khơi phía đông bán đảo Triều Tiên. Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc thông báo tên lửa được bắn từ khu vực Wonsan, tỉnh Gangwon vào khoảng 10 giờ 48 phút sáng, giờ địa phương. Quân đội Hàn Quốc đã nhanh chóng tăng cường giám sát và đang hợp tác chặt chẽ với Mỹ, cơ quan này nói thêm. Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno hôm 17 tháng 11 cho biết, Tokyo tiếp tục thu thập và phân tích thông tin cũng như theo dõi chặt chẽ hoạt động quân sự của Triều Tiên. Theo CNN, vụ phóng mới nhất đánh dấu ngày thứ 33 trong năm nay Triều Tiên thử tên lửa. Con số này bao gồm tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình. Vào năm 2020, Triều Tiên chỉ tiến hành 4 vụ thử nghiệm và vào năm 2021 là 8 vụ. Căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên liên tục gia tăng trong năm nay. Mỹ và Hàn Quốc đáp trả các vụ phóng của Bình Nhưỡng bằng cách đẩy mạnh tập trận quân sự cũng như phóng tên lửa của hai nước này. Trong khi đó, Mỹ và giới quan sát quốc tế không ngừng cảnh báo Triều Tiên có thể sắp tiến hành vụ thử hạt nhân đầu tiên sau nhiều năm. Thưa quý vị, sau khi phóng một tên lửa đạn đạo, Triều Tiên hôm 17 tháng 11 cảnh báo sẽ có phản ứng quân sự dữ dội đối với nỗ lực tăng cường sự hiện diện quân sự của Mỹ và đồng minh ở khu vực. Bình Nhưỡng tuyên bố Washington đang chơi một kênh bạc mà chắc chắn họ sẽ hối hận, Reuters đưa tin. Vụ phóng ngày 17 tháng 11 diễn ra chưa đầy 2 giờ sau khi Ngoại trưởng Triều Tiên Cho Son-hui chỉ trích hội nghị thượng đỉnh ba bên giữa Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản. Trong đó, các nhà lãnh đạo lên án hàng loạt vụ thử vũ khí của Bình Nhưỡng và cam kết hợp tác an ninh chặt chẽ hơn. Trong cuộc gặp, Tổng thống Mỹ Joe Biden tái khẳng định cam kết củng cố và mở rộng các năng lực răn đe, quyết tâm bảo vệ hai nước đồng minh châu Á một cách toàn diện, bao gồm khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân. Ngoại trưởng Triều Tiên Cho Son-hui cho rằng ba quốc gia Mỹ, Hàn, Nhật đang liên tục tập trận chiến tranh với thái độ hung hăng nhưng sẽ không thể khuất phục Bình Nhưỡng. Chính Mỹ và các đồng minh đang mang lại mối đe dọa nghiêm trọng, thực tế và không thể tránh khỏi, phía Triều Tiên cáo buộc. Mỹ càng thúc đẩy cam kết mở rộng sức mạnh răn đe cho các đồng minh của mình, nghĩa là tăng cường sự khiêu khích và các hoạt động quân sự, thì Triều Tiên sẽ càng đáp trả quyết liệt bằng các biện pháp quân sự.
bà Cho cho biết trong tuyên bố được hãng thông tấn nhà nước KCNA đăng tải. Chính bản thân Mỹ hiểu rõ nhất về kênh bạc của họ, điều chắc chắn sẽ khiến họ phải hối hận, bà Cho nói thêm. Một người phát ngôn cho quân đội Hàn Quốc khẳng định hội nghị thượng đỉnh ba bên và sự hợp tác của ba nước đồng minh sẽ tăng cường sức mạnh răn đe. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã gặp Thủ tướng Italy Giorgia Meloni tại Bali, Indonesia vào tối thứ Tư ngày 16 tháng 11, đài CCTV cho hay. Trong cuộc gặp, Chủ tịch Tập Cận Bình lưu ý rằng trong những năm gần đây, Trung Quốc và Italy đã hợp tác cùng nhau để giải quyết khủng hoảng COVID-19, đồng thời tổ chức các sự kiện của Năm Văn hóa và Du lịch Trung Quốc, Italy ở mỗi nước. Cùng với đó là sự kiện triển lãm ở Trung Quốc mang tên Tota Italy, nguồn gốc của một quốc gia. Tất cả những điều trên đã phản ánh sinh động tình hữu nghị và giao lưu giữa hai nước. Theo CCTV, Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định là hai nền văn minh cổ đại, Trung Quốc và Italy đã và đang phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, chia sẻ lợi ích chung và nền tảng sâu sắc cho sự hợp tác. Điều quan trọng là hai nước phải phát huy truyền thống hữu nghị, hiểu biết và ủng hộ các lợi ích cốt lõi và các mối quan tâm chính của nhau, theo đuổi nền tảng chung, đồng thời gác lại sự khác biệt, mở rộng sự đồng thuận giữa đôi bên, nhà lãnh đạo Trung Quốc nói thêm. Hai vị nguyên thủ đã bày tỏ sẵn sàng đối thoại sâu sắc hơn, khám phá tiềm năng hợp tác trong các lĩnh vực như sản xuất cao cấp, năng lượng sạch và hàng không vũ trụ. Trung Quốc cam kết mở cửa ở mức độ cao và sẽ nhập khẩu nhiều sản phẩm chất lượng hơn từ Italy, Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định. Đồng thời cho biết thêm rằng Trung Quốc hoan nghênh Italy trở thành khách mời danh dự của triển lãm sản phẩm tiêu dùng quốc tế Trung Quốc năm 2023. Chủ tịch Tập Cận Bình cho rằng hai bên cần tận dụng Thế vận hội mùa đông 2026 tại Milan để đẩy mạnh hợp tác về các ngành công nghiệp và thể thao mùa đông. Ông cho biết Trung Quốc sẽ tiếp tục tăng cường liên lạc và phối hợp với Italy trong nhóm G20 và trên các nền tảng đa phương khác nhằm làm sâu sắc thêm tình đoàn kết và hợp tác, ủng hộ chủ nghĩa đa phương thực sự và cùng nhau ứng phó với các thách thức kinh tế toàn cầu. Trong hoàn cảnh hiện tại, việc thúc đẩy sự phát triển ổn định của mối quan hệ Trung Quốc và Liên minh châu Âu có tầm quan trọng rất lớn, Chủ tịch Tập Cận Bình nêu rõ. Về phía Italy, Thủ tướng Giorgia Meloni bày tỏ vui mừng khi có cơ hội gặp gỡ ông Tập. Bà cho biết Italy và Trung Quốc đều là những nền văn minh lâu đời, có truyền thống hữu nghị và hợp tác. Đồng thời cho biết thêm, phía Italy rất vui khi thấy các sự kiện của Năm Văn hóa và Du lịch được tổ chức và sẵn sàng tiếp tục thúc đẩy hợp tác song phương trong các lĩnh vực như thương mại và văn hóa. Thủ tướng Giorgia Meloni cho biết, Italy không ủng hộ bất kỳ sự đối đầu nào giữa các khối liên minh và tin rằng các nước nên tôn trọng sự khác biệt và tăng cường đoàn kết, tiếp tục đối thoại và trao đổi, thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau. Bà Giorgia Meloni nhìn nhận, Trung Quốc là một cường quốc và châu Á đang ngày càng trở nên quan trọng hơn đối với thế giới. Italy hy vọng sẽ hợp tác chặt chẽ hơn với Trung Quốc trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc, G20 và các khuôn khổ khác để giải quyết những thách thức cấp bách khác nhau mà thế giới đang phải đối mặt. Reuters đưa tin các thành viên của lực lượng phòng vệ Kenya đã đến sân bay Goma của Cộng hòa Dân chủ Congo hôm 16 tháng 11. Giao tranh giữa quân đội Congo và phiến quân M23 bùng phát vào tuần trước, khiến hàng trăm người rời bỏ nhà cửa. Jeff Niaga, viên chỉ huy của lực lượng Kenya cho biết, các bên vẫn ưu tiên thực hiện tiến trình ngoại giao bên cạnh biện pháp giải pháp các nhóm vũ trang. Nếu hai biện pháp này thất bại, thì chúng tôi sẽ tự động chuyển sang biện pháp tiếp theo, đó là hành động quân sự, ông nói trong một cuộc họp báo ở Goma. M23 là nhóm có vũ trang hoạt động tại miền đông của Cộng hòa Dân chủ Congo. Lần đầu nổi lên vào năm 2012 khi phong trào chiếm được tỉnh Goma, M23 sau đó bị đánh bại bởi các binh sĩ Liên Hợp Quốc và Cộng hòa Dân chủ Congo. Nhóm vũ trang buộc phải rút chạy sang lãnh thổ các nước khác. Thưa quý vị, thảm kịch đêm Halloween tại tỉnh Itaewon đã xảy ra cách đây gần một tháng với những hậu quả vô cùng đáng tiếc. Chính quyền Hàn Quốc buộc phải lên tiếng xin lỗi và thực hiện những giải pháp cụ thể để khắc phục hậu quả sau đó. Mới đây, chính quyền Hàn Quốc tiếp tục kêu gọi tăng cường các biện pháp an toàn tại những sự kiện đông người sau khi kỳ thi tuyển sinh đại học vừa được tổ chức tại quốc gia này. Theo hãng tin Reuters, kỳ thi tuyển sinh đại học tại Hàn Quốc đã diễn ra vào ngày 16 tháng 11 với sự tham gia của hơn 500.000 học sinh. Được biết, đây là kỳ thi có tính cạnh tranh cao bởi bằng cấp từ một trường đại học danh tiếng được xem là điều kiện tối thiểu để tìm được một công việc tốt, một niềm mơ ước có thể thay đổi cuộc đời của nhiều học sinh trung học.
Một số phụ huynh và học sinh cho biết, thảm họa đêm Halloween gần đây đã làm tăng thêm những thách thức và bất ổn về tinh thần trong kỳ thi vốn đã căng thẳng. Do các thí sinh có thể sẽ tập trung để ăn mừng sau kỳ thi, trong ngày 14 tháng 11, Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-soo đã kêu gọi tăng cường các biện pháp an toàn cho đám đông tại những khu vực có thể tập trung đông người. Vào tháng trước, hàng chục nghìn người, đa số vẫn còn trẻ, khi tham gia lễ hội Halloween đã chen chúc trên những con đường và ngõ hẻm chật hẹp tại tỉnh Incheon. Sau đó, dòng người tràn vào một con hẻm đến nỗi không thể kiểm soát được, dẫn đến một cuộc chen lấn khiến nhiều người thương vong. Như chúng tôi đã đưa tin, Ukraine đã kiểm soát thành phố Kherson sau khi Nga rút quân khỏi khu vực. Ngay lập tức, các nỗ lực hỗ trợ người dân được đưa ra. Cư dân Kherson hôm 16 tháng 11 đã tập trung tại trung tâm thành phố để nhận hàng viện trợ nhân đạo cũng như các nhu yếu phẩm khác, theo Reuters cho hay. Theo Reuters, đây cũng là dịp người dân trò chuyện cùng nhau. Chúng tôi đến để nhận viện trợ cho con chúng tôi. Người lớn còn có thể mạnh mẽ chống chọi với mọi khó khăn, nhưng trẻ con thì không dễ như thế. Chúng tôi thiếu tá em bé, thức ăn dặm cho con. Cảm ơn Chúa vì quân đội Ukraine đã đến, chúng tôi không bị bỏ rơi. Một người dân địa phương chia sẻ với Reuters. Cùng với thức ăn và nhu yếu phẩm, người dân cũng xếp hàng để nhận trợ giúp y tế từ một phòng khám di động được một tình nguyện viên từ Canada thành lập. Chúng tôi đang lập một phòng khám di động để cung cấp người dân các sơ cứu cơ bản, một số loại thuốc cần thiết. Chúng tôi muốn giúp đỡ người dân, họ đang rất cần những trợ giúp như thế này. Một tình nguyện viên đến từ Canada nói với Reuters. Thưa quý vị, Po, con sông dài nhất của Ý, đã phải hứng chịu đợt hạn hán tồi tệ nhất trong 70 năm qua vào mùa hè vừa qua. Tình trạng này khiến độ sâu của các hồ cũng suy giảm, khiến xảy ra trường hợp cá mắc cạn, thiếu oxy. Theo Reuters, các tình nguyện viên hôm 16 tháng 11 đã làm việc để cứu hàng ngàn con cá thiếu oxy ở vùng nước sông Ocheto gần thành phố Turin của Ý. Cá hanh, cá chép thường trú đông trong các kênh rạch hoặc ao hồ của các nhánh sông Po như Ocheto, nhưng không may đã bị mắc kẹt ở vùng nước nông thiếu oxy. Theo báo cáo của Cơ quan Bảo vệ Môi trường khu vực, cơ quan đã tiến hành phân tích ban đầu các mẫu nước trong phòng thí nghiệm. Việc thiếu oxy có thể là do lượng tiêu thụ cao của cá trong kênh này, chứ không phải do các chất ô nhiễm hóa học. Cơ quan nói thêm, sự khan hiếm nước do hạn hán vào mùa hè đã làm giảm số lượng và độ sâu của các hồ tự nhiên trên sông, đồng thời làm giảm số lượng nơi trú ẩn mùa đông của cá, khiến chúng trở nên quá đông đúc. Ý vừa qua đã trải qua đợt hạn hán tồi tệ nhất trong vòng 7 thập kỷ, khiến dòng sông Po cạn trơ đáy, đe dọa mùa màng và an ninh năng lượng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tin nóng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những chương trình sau.